Trong những tập phim tiếp theo của Nhất Tiếu Tùy Ca, cặp đôi chính đã bày tỏ tình cảm chân thành với nhau. Tuy nhiên, đây cũng là lúc Nhất Tiếu và Tùy Ca phải đối mặt với rất nhiều những sóng gió và nguy hiểm. Cha của Tùy Ca lâm bệnh nặng. Lo lắng quyền lực rơi vào tay kẻ xấu, chàng muốn Nhất Tiếu nhanh chóng rời khỏi nơi đây. Nàng chính là điểm yếu lớn nhất mà kẻ thù sẽ lợi dụng để uy hiếp Tùy Ca. Chính vì vậy, chàng muốn đảm bảo người mình yêu được an toàn, thì bản thân mới có thể hết mình chống lại những âm mưu đen tối của bọn phản động. Sau khi mọi thứ được sắp xếp, Tùy Ca đem quân tiêu diệt toàn bộ lực lượng của Vô Ảnh, khiến cho thế cục chiến trường thay đổi hoàn toàn. Nhưng cũng đúng vào thời khắc quan trọng này, Hoàng đế băng hà, vận mệnh của Túc Xà từ nay sẽ bước sang một trang mới. Hoàng hậu lúc này mới nói với Hạ Tĩnh Thạch, hắn ta cũng là con trai của tiên đế, là thần vương duy nhất của đất nước Cẩm Tú. Thánh đế hành sự tùy tiện, vận mệnh của Cẩm Tú sau này nhất định phải trông chờ vào hắn. Ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất. Cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video tiếp theo.